yêu nhau, cởi áo ơi á cho nhau. Đừng hu hu, đừng, để nó không khéo. Yêu nhau, cởi áo ơi á cho nhau. Hu hu, hù dọa à? Hù dọa ai người ta cởi áo cho con? Hiểu không? Nó cái hình ảnh rất đẹp. Yêu nhau nhá thì cởi áo ơi á cho nhau, hiểu không? Yêu nhau, cởi áo ơi á cho nhau. Nhau. Đừng nhau, đừng rõ lời quá cái chỗ đấy. Cái chỗ đấy không cần phải rõ lời, nó lướt qua thôi. Nó thì nó phải ra được cái làn điệu dân ca 2, 3. Nước xanh ôi là nước trong xanh, ô tình là con cá lặn. Không, con đang hát không đúng âm thanh. Thầy không muốn con hát theo cái kiểu là con hát hơi như vậy đó, con hiểu không? Con hát hơi quá nhiều thì mệt lắm. Nào, hát cái âm thanh đi ra ngoài nào. Nước xanh ôi là nước trong xanh, đúng rồi. Ô tình là con cá lặn, đúng rồi. Ở cái duyên có a du ơi, đúng, thông minh. Đời du theo tôi lớn lên. Nào, lê là không được, là thách thức rồi. Lớn lên. Nó có một cái độ to lên rồi nhỏ lại. Đừng lê. Đừng thế, đừng vào cổ vậy, hiểu không? Nó không phù hợp với bài Việt Nam chúng tôi, hiểu không? 2, 3. Nước xanh ôi là nước trong xanh, ô tình là gì đấy con? Nghĩa là con muốn phá nốt chỗ đấy, không hợp lý. Nước xanh ôi là nước trong xanh, ô tình là con cá lặn. Cái duyên có a du ơi, lời du theo tôi lớn lên. Mẫu đó ra vang, tôi là người Việt Nam. Biển trời hôm nay xung vầy trong Bắc Nam. Việt Nam trong tôi là ngàn khúc dân ca, nơi tôi sinh ra tự hào biết mấy. Mẫu đó da vàng, tôi là người Việt Nam. Dù đi năm châu, cho dù về nơi đâu, chiều trái tim này cùng hát chung cờ Việt Nam. Lời du đất nước hôm nay cho tôi được hát lên. Đó, tất cả chỗ đấy mình là power lên, hiểu không? Như là cái lời tổ quốc đó, như là cái vị thế của Việt Nam mình á. Hát lên. Tất cả cái hốc xoang này của mình này nhá, con nhấp lên. Và con để ý một cái vị trí âm thanh thôi. Và khi con nhấp lên rồi, con nhấc rỗng lên rồi này. Hát lên. Tự khắc nó sẽ gì? Nó sẽ vang. Mình cộng minh một chút nhưng mà không phải là hát lên. Không phải kiểu đấy, cổ điển nó sâu. Âm thanh cổ điển nó sẽ hơi sâu, hiểu không? Thì mình hát nhạc nhẹ là bên ngoài này này. Hát lên. Chỗ. Yêu nhau, cởi áo ơi á cho nhau. Về nhà mẹ hỏi ơi á. Đúng rồi. Qua cầu gió bay. Này, chiếc cầu đừng vào cổ này. Qua cầu. Nó hơi chậm một tí nhá. Mình pha một chút giọng ngực vào. Nó phải có cái độ gì rền rền ở ngực. Mình đang hát ở cái nốt chung chung nhá. Mà mình xuống một nốt trầm thì gì, các bạn trẻ thường gì ạ? Qua cầu, hiểu không? Con gập cái cổ này lại, nó con tì vào cái cổ này là không được. Nó sẽ gây cái áp lực cho cái dây thanh này. Dây thanh áp lực là mình cứ bị xìn xìn cái cổ họng. Mình không mở ở bên trong mà mình cứ ghi cổ như này là qua cầu. Hiểu không? Là không thấy. Này, cổ thầy này. Qua cầu gió bay.
hiểu không? Nốt cao và nốt trầm cùng một vị trí thôi, chỉ có điều là gì, âm khu khác nhau. Cứ càng thả lỏng bao nhiêu càng tốt, mình càng thoải mái, mình càng lên cao càng tốt, càng ngáp bao nhiêu càng tốt. Khi mà xuống trầm mình phải có điểm tì ở gì, ở ngực, mình cảm giác như vậy. Yêu nhau, cười áo ơi á, cho nhau. Đừng hu hu, để nó không khéo. Yêu nhau, cười áo ơi á, cho nhau hu hu. Hù dọa à? Hù dọa ai người ta cười áo cho con? Hiểu không? Nó cái hình ảnh rất đẹp. Yêu nhau nhá thì cười áo ơi á cho nhau, hiểu không? Yêu nhau, cười áo ơi á cho nhau. Nhau. Đừng nhau, đừng rõ lời quá cái chỗ đấy. Cái chỗ đấy không cần phải rõ lời, nó lướt qua thôi. Nó thì nó phải ra được cái làn điệu dân ca 2, 3. Yêu nhau, cười áo. Mồm méo rồi con ơi, mồm méo rồi, sợ lắm. Yêu nhau, cười áo ơi à cho nhau. Đừng có yêu nhau, đừng thế này con, nó sợ lắm. Con hiểu chưa? Có gió đi qua cái là thầy không chịu trách nhiệm. 2, 3. Yêu nhau cười... Đấy hay hay đó đó. Yêu nhau hay. Yêu nhau cười áo ơi á cho nhau. Đúng rồi, về nhà sao ạ? Về nhà mẹ hó. Đúng rồi, nó trầm thế. Ơi á qua cầu gió bay. Đúng rồi, nước xanh. Nước xanh ôi là nước trong xanh. Ô tình là con cá là. Đúng rồi, phần trầm tốt. Ơ cái duyên nhấc lên. Dù hơi. Dù hơi là chết rồi. Là đi du hành thời gian rồi đó. Tất cả những cái mà mình đưa sự văn minh của mình vào, nó phải hợp lý, hợp tình. Mà nó phải giữ được gì, giữ được cái độ hay của tiếng Việt, của âm nhạc. Nước xanh ôi là nước trong xanh, ô tình là con cá lặng. Ơ cái duyên có á du hỡi, lời du theo tôi lên lên. Cũng được, nhưng mà nó hay, nó hợp lý, hiểu chưa? Làm lạ. Nước xanh ôi là nước trong xanh, ô tình là con cá lần. Ơ cái duyên có á du ơi, lời du theo tôi lớn lên. Máu đỏ da vàng tôi là người Việt Nam. Trời hôm nay xuống về trong Bắc Nam, Việt Nam trong tôi là ngàn khúc dân ca, nơi tôi sinh ra tự hào biến mãi. Máu đỏ da vàng tôi là người Việt Nam. Đúng rồi. Dù đi năm châu, dù về nơi đâu. Đúng rồi. Chiều trái tim này. Nào này, chưa nghe bao giờ. Nào. Chiều trái tim. Trái tim này. Cùng một chỗ. Trái tim. Đừng đọc vào mũi này, chữ này vào mũi này. Trái tim này. Là vào mũi rồi. Này. Này. Khác nhau. Trái tim này. Cùng hát chung câu Việt Nam. Nào. Mẫu đó ra vàng tôi. Đấy, làm lại. 2, 3. Máu đỏ da vàng tôi là người. Làm lại. Đúng rồi, nhưng mà làm lại điểm gì đó không? Khi mà lên trên ban nhạc chống đăng đánh như thế này, hiểu không? Mình là mình gì? Mình là vocal, hiểu không? Mình là ca sĩ, hiểu chưa? Và mình phải làm gì? Mình phải ra hiệu cho các bạn drum á, bạn trống á, hiểu không? Chứ bạn trống bạn mặt đánh là mà trịch nhịp cứ máu đỏ da vàng thì lúc đấy mới vào trống là chết rồi, hiểu chưa? Làm lại. 2, vào. Máu đỏ. Nào, chữ máu vào thẳng chữ máu đi, đừng có máu. Máu đỏ da vàng tôi là người Việt Nam. Đúng rồi, chủ động lên. Dù đi năm châu, cho dù về nơi đâu, chiều trái tim. Nào, cái chữ nơi đâu. Cái đó. Hay, thích cái đấy, hiểu không? Nó mang tính chất live.
nó mang tính chất nhạc nhẹ ở chỗ đấy. Làm lại đó con, ý là hay thì khen đó con. Ừ, nào hai ba. Màu đỏ da vàng, tôi là người Việt Nam. Dù nào chữ Nam không được. Tôi là người Việt Nam. Nam. Màu đỏ da vàng, tôi là người Việt đấy, Nam. Đấy, không bị căng thẳng thì bao giờ đó. Dù đi năm châu, thử xem cái chỗ đấy làm nào đấy để cho mọi người tự hào hơn về cái câu này. Tự hào lắm tôi là người Việt Nam. Tự hào lắm. Nào. Đi trên trường gối trên vai nặng trĩu, đàn ta lưu em cất tiếng ca vui cùng núi rừng mừng thắng trận quê em. Từ trên đỉnh núi cao chót vót tiếng thốt nhịp nhàng vang lời em ca. Không phải thế con. Theo tiếng đàn ta lưu tinh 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 tang tang tinh. Không phải thế con. Mình đang nhạc nhẹ. Nào. À sao cậu giỏi thế nhở Tùng nhờ. Tớ thật sự với cậu luôn á. Đến bây giờ tớ thấy cậu giỏi thật sự. Cậu như kiểu sinh ra á. Sinh ra là để làm một kiểu như là hòa âm phối khí. Là một kiểu như là pianist. Là kiểu như là gọi là hòa âm hòa tấu đó. Hòa tấu với Quân đúng không? Hòa tấu với Nguyễn Trần Trung Quân. Nó chỉ có Tùng Ngô thôi. Đấy. Một phát vào luôn hiểu chưa. Nào thử nghĩ một cái câu feel khác đi. Nào. Chiều trái tim này cùng hát chung câu Việt Nam. Con nằm trong trái tim này cùng hát chung câu Việt Nam. Tự hào lắm. Tự hào lắm. Chính xác. Hiểu chưa? Kết một cái như này là hay không? Nó khác biệt không? Hiểu không?